Vô thường. Tác giả Mạc Mặc. Nhóm dịch Dương Nhi. Chương 21. Vòng xoáy thị phi. Đây mới là cao thủ thật sự. Chân đạp nhánh cây giống như dẫm trên đất bằng, thân hình phiêu dật như chim ưng dương cánh. Đường Phong tuy vẫn không hiểu rõ lắm thực lực của thế giới này phân chia ra sao, nhưng hai người kia ít nhất cũng là cường giả cấp bậc thiên giai. Nhìn về hướng hai người kia biến mất, Đường Phong chợt nghĩ, nơi thị phi thế này nên rời đi càng nhanh càng tốt. Vừa nghĩ như vậy, từ hướng hai người kia vừa biến mất, cự nhiên lại truyền tới tiếng tay áo xé gió, rất nhanh, liền truyền tới liên tiếp động tĩnh kinh thiên động địa. Một cổ khí vô hình, giống như thực chất, nhấc Đường Phong bay lên cao, hất mạnh vào một cây đại thụ. Đường Phong đau đớn kêu lên một tiếng, ôm lấy ngực thất tha thất thểu đứng lên. Đưa mắt nhìn lại, liền thấy rừng cây dài đặc khi nãy đã ngã xuống một mảng lớn, chỉ còn nơi mình đang đứng là còn lưu lại vài cây ít ỏi. Trên một ngọn cây cách mình 5 trượng về bên trái, một nam nhân thân mặc trường bào, chân đứng thẳng, ánh trăng như nước, nhưng trong ánh mắt của nam nhân này lại lộ ra một cổ dâm tục mà đáng khinh, nhìn chằm chằm về phía trước. Nhìn theo ánh mắt của hắn, Đường Phong lại thấy được nữ nhân vừa rồi, tự như cảm nhận được ánh mắt của Đường Phong. Nữ nhân này cũng liếc mắt nhìn hắn một cái, sau đó lại nhanh chóng nhìn chằm chằm vào đối thủ của mình. Thảm rồi! Đường Phong khóc thét một tiếng. Tại loại địa phương này lại có thể chứng kiến hai cao thủ đánh nhau. Hơn nữa chỗ nào không chọn, bọn họ lại chọn ngay nơi này. Mình chỉ là một tiểu nhân vật mới luyện cương nhất phẩm. Nếu họ thật sự động thủ thì mình làm sao chống đỡ được đây? Đường Phong muốn chạy trốn, nhưng dưới mi mắt của hai người, một động tác nhỏ cũng có thể dẫn tới họa sát thân. Bạch Tiểu Lại, ngươi đã đuổi theo ta nửa năm rồi. Chỉ vì ngươi là nữ nhân nên ta mới hạ thủ lưu tình. Ngươi thật sự cho là ta sợ ngươi hay sao? Yên lặng một chút, nam nhân kia liền hừ lạnh một tiếng nói. Diệp Trầm Thu, ngươi đúng là không bằng cầm thú. Thí sát sư phụ, không ngờ còn gian nhục sư muội đồng môn. Bạch Đế Thành của ta sao lại có loại bại hoại như ngươi chứ? Thanh âm của nữ tử đứng bên kia, thanh thúy như ngọc, thanh thúy dễ nghe. Diệp Trầm Thu cười lớn. Lão hồ đồ đó, không ngờ chỉ vì cương tâm của ta có vấn đề mà muốn phế bỏ toàn bộ cương khí của ta. Cương tâm thành hình như thế nào cũng không phải là chuyện ta có thể quản. Lão muốn phế ta thì nên ra tay từ 10 năm trước. Hiện tại thì đã muộn rồi. Ta không giết lão, chẳng lẽ ngồi chờ chết sao? Bạch Tiểu Lại nghiến răng. Sư muội đâu? Nàng ta. Diệp Trầm Thu cười sang sảng. Nàng đã thấy những việc không nên thấy. Ta tự nhiên không thể giữ nàng lại. Nói đi cũng phải nói lại. Tiếng kêu của sư muội thật sự là... Nghe được những lời này, sát khí trên người Bạch Tiểu Lại đại phóng. Đường Phong đứng dưới, thậm chí có thể cảm giác được một tia lương ý thổi sưu sưu. Bây giờ ta mới phát hiện ra, thì ra cương tâm của ta đối với nữ nhân có một tác dụng đặc thù. Diệp Trầm Thu cười gian một tiếng nói. Chẳng trách, từ sau khi cương tâm của ta xuất hiện, lão gia họa kia liền không cho phép ta rời khỏi Bạch Đế Thành. 10 năm qua, ngươi đã làm hại hơn 10 nữ nhân. Hôm nay nếu lại để ngươi chạy thoát, thì không biết lại có bao nhiêu người gặp họa đây. Diệp Trầm Thu, hôm nay nơi này sẽ là chỗ tán thân của ngươi. Ta cũng không muốn chạy làm gì. Bạch Tiểu Lại, ngươi nói xem, nếu hôm nay ta bắt được ngươi, thì ngươi sẽ có kết cục như thế nào đây? Diệp Trầm Thu vừa nói vừa cười lạnh. Ngươi nên nhớ, cương tâm của ngươi không có tác dụng đối với người có thực lực cao hơn ngươi. Bạch Tiểu Lại lạnh giọng. Diệp Trầm Thu gật đầu. Ta thừa nhận, thực lực của ngươi cao hơn ta. Nếu là bình thường, chắc chắn ta sẽ không dám khinh cử vọng động. Nhưng mà ta biết, Tiểu Lại sư tỷ ngươi bề ngoài tuy rằng lạnh lùng, nhưng trong lòng cũng rất thiện lương. Chắc ngươi cũng không để mặc ta làm sát người vô tội chứ. Lúc nói những lời này, Diệp Trầm Thu quay đầu liếc nhìn Đường Phong, lên tiếng chào hỏi. Tiểu huynh đệ à, lát nữa nên cầu xin vì tỷ tỷ này, bảo hộ ngươi thật tốt đi. Sắc mặt Đường Phong trầm xuống. Vừa rồi hắn còn kỳ quái, nghĩ rằng tại sao hai đại cao thủ này đã đi rồi mà còn quay trở lại còn tới ngay chỗ này để giằng co. Hiện tại nghe được những lời này, rốt cuộc hắn cũng đã hiểu. Hóa ra đây là Diệp Trầm Thu cố ý, muốn dùng mình để kiềm chế hành động của nữ nhân kia. Ngươi đúng là quá vô sĩ. Bạch Tiểu Lại cười lạnh một tiếng. So với việc trả thù sư muội và những nữ nhân đã bị hại,
Dù ta có mềm lòng hơn đi chăng nữa, thì để một nam nhân chết đi có là gì? Người giết hắn, nợ tự nhiên sẽ tính lên đầu ngươi, liên quan gì tới ta? Thật vậy sao? Diệp Trầm Thu cười lạnh. Ngay sau đó, một khí thế vô hình đột nhiên từ người hắn truyền tới, lan ra bốn phương tám hướng. Đường Phong trong nháy mắt liền cảm thấy như đang bị Thái Sơn đè lên đỉnh đầu, hô hấp cũng trở nên vô cùng khó khăn. Cùng lúc đó, khí thế của Bạch Tiểu Lại cũng đột ngột ập xuống. Khí thế của hai đại cao thủ kịch liệt va chạm và giao thoa xung quanh Đường Phong tan rã lẫn nhau. Tuy rằng Đường Phong cũng không còn cảm giác khó chịu như lúc đầu, nhưng bước đi vẫn khó khăn như cũ. Hít sâu một hơi, vận chuyển vô thường quyết, trầm lặng tâm thần cùng cương tâm trong cơ thể kêu gọi lẫn nhau. Sau khi gian nan vận chuyển xong một cái chu thiên, Đường Phong mới thở hắt ra một hơi. Tuy rằng vẫn có áp lực, nhưng cũng ở mức cơ thể mình có thể chịu được. Diệp Trầm Thu kinh ngạc kêu lên một tiếng, có chút kinh ngạc liếc mắt nhìn Đường Phong chăm chú. Với thực lực của hắn, tự nhiên liếc mắt một cái, liền nhìn ra Đường Phong chỉ mới đạt tới cảnh giới luyện cương nhất phẩm. Bất quá, điều khiến hắn không rõ chính là người này như thế nào tới bây giờ vẫn còn bình yên vô sự. Bạch Tiểu Lại tuy cũng có chút ngoài ý muốn, nhưng càng vui mừng nhiều hơn. Nguyên bản nàng cho rằng như khi thế giao thoa của hai người thì dù Đường Phong không chết thì cũng bị thương. Cho dù nàng có dốc toàn lực chặn đứng khí thế của Diệp Trầm Thu, nhưng cao thủ tranh chấp khí thế vô hình không có khả năng chặn lại được toàn bộ. Hiện tại thấy Đường Phong dường như không có việc gì, gánh nặng trong lòng Bạch Tiểu Lại cũng được giải tỏa. Mũi chân điểm nhẹ lên nhành cây, như tên rời khỏi cung, lao thẳng tới Diệp Trầm Thu, ngoài miệng quát. Chết đi! Đang ở giữa không trung, Bạch Tiểu Lại đánh ra một chưởng. Dưới ánh trăng, một tia chớp lay động không ngừng, phát ra tiếng xoẹt xoẹt xuất hiện trước chưởng của nàng. Vèo một tiếng nhằm về phía Địa Thí Thần mà đánh tới. Diệp Trầm Thu cười lớn, cũng xuất ra một chưởng. Một đóa hoa yêu diệm không rõ tên liền xuất hiện một cách quỷ dị, nghênh đón tia chớp kia. Đóa hoa và tia chớp va chạm kịch liệt giữa không trung, tạo thành một tiếng nổ vang trời, một dòng khí cực đại khuếch tán lan ra bốn phía. Cả hai một khi giao thủ, Bạch Tiểu Lại cũng không thể cố kỵ tới khí thế vây quanh Đường Phong, chỉ có thể tận lực hóa giải những chiêu thức của Diệp Trầm Thu, cố ý đánh về phía Đường Phong. Trong lúc nhất thời, Đường Phong cảm thấy như một chiếc thuyền con chào nghiêng giữa cơn sóng gió động trời, lùng lay lắc lắc, cả thân người bất ổn. Cường khí của hai đại cao thủ kịch liệt va chạm, cộng thêm quyền đấu cước đá, hệt như kẻ thù sinh tử quyết đấu. Vô số điện mang như răng nanh của mảnh xà cùng đóa hoa mỹ lệ kia lúc ẩn lúc hiện, không ngừng quấn lấy nhau. Chương 22: Đánh lén. Thân ảnh của Bạch Tiểu Lại và Diệp Trầm Thu cùng khuất trong màn điện mang và những đóa hoa dày đặc. Lúc đầu còn có thể mơ hồ nhìn thấy bóng người, cuối cùng chỉ thấy được những đóa hoa bay múa đầy trời. Lâu lâu bên trong lại truyền ra vài thanh âm của quyền cước giao đấu. Cả hai giống như bị một biển hoa bao phủ. Thỉnh thoảng có vài đóa hoa từ trong biển hoa đó bay ra, đập trên mặt đất, lập tức tạo thành một cái hố sâu vô cùng lớn. Bốn phía tràn ngập một mùi hương, ngửi vào có chút quỷ dị. Đường Phong ngửi một chút, phát hiện nó không có độc mới yên lòng. Trận chiến của Bạch Tiểu Lại và Diệp Trầm Thu đã tới hồi gay cấn. Từ ngoài nhìn vào, giống như Bạch Tiểu Lại đang ở thế hạ phong, bởi vì cả người của nàng đều bị bao bọc trong biển hoa, thi thoảng sẽ có mấy đạo ánh sáng chói mắt truyền ra từ bên trong. Nhưng chỉ một lúc sau, biển hoa đầy trời bỗng nhiên nổ tung, một tia chớp sáng như ban ngày phá biển hoa bay ra, tự như phi long nơi cửu trùng. Hai đạo nhân ảnh giao thoa liền tách ra. Bạch Tiểu Lại khí định thần nhàn, thần thái tự như tiên nữ hạ phàm, hữu ý vô ý che chắn trước mặt Đường Phong. Còn Diệp Trầm Thu rít lên một tiếng đầy đau đớn, lùi xa ra vài trường. Nhìn ra được, lần tranh đấu này Bạch Tiểu Lại đã cao hơn một bậc. Đường Phong nhìn chung quanh, trong lòng không khỏi chấn kinh. Không biết từ khi nào lấy mình làm trung tâm, trong phạm vi mấy chục trường đã bị san thành bình địa, mặt đất cũng sụp xuống vài tấc, những thân đại thụ ít ỏi còn trơ lại cũng biến thành bột mịn. Còn thi thể của Tần Tiểu Uyển và Liệu Nguyên đã sớm bị dư âm của cuộc chiến hai người đụng cho thì cốt vô tồn, một mảnh vải cũng không tìm thấy. Còn không mau đi! Bạch Tiểu Lại đưa lưng về phía Đường Phong, lạnh giọng nói. Đường Phong chà chà chân, hắn ở lại đây chẳng qua là vì vừa rồi không cách nào di động, mặt khác là muốn mang thi thể của Tần Tiểu Uyển đi, giúp nàng an táng. Hiện tại thi thể của Tiểu Uyển đã không còn,
Đường Phong tự nhiên cũng không còn gì vướng bận. Thấp giọng nói một câu cảm tạ, Đường Phong vận chuyển cương khí, thi triển kinh hồng lược ảnh, thân hình đột ngột lướt ra ngoài. Muốn chạy, không dễ như vậy đâu. Diệp Trầm Thu vừa ăn chút mệt mỏi, lúc này lại hung tợn đánh tới. Người còn chưa tới, chưởng ảnh đầy trời đã công tới nơi. Thân ảnh của Bạch Tiểu Lại cũng lướt theo, gắt gao che chở giữa Đường Phong và Diệp Trầm Thu, lấy chiêu đối chiêu, thi thoảng lại phản kích một chút. Tốc độ của Đường Phong tuy không chậm, nhưng vẫn chưa đủ nhanh. Dù sao hắn chỉ mới là luyện cương nhất phẩm, dù ỷ vào khinh công tinh diệu đi chăng nữa, còn muốn nhanh hơn cũng không được. Thẳng tới khi đã chạy đi được vài dặm, tất cả chướng ngại vật bên đường đều bị công kích của hai đại cao thủ kia dọn sạch. Từ xa nhìn lại, thật giống như một con đường bằng phẳng. Một hơi chạy đi khoảng cách xa như vậy, Đường Phong cũng có chút thấm mệt, tốc độ dần trở nên chậm chạp. Diệp Trầm Thu cười gằn một tiếng. Tiểu tử, nếu người thật sự chết, thì nên trách vị tỷ tỷ này không bảo vệ người chu đáo. Nói xong liền vung tay lên, một trường tiên được tạo ra từ những đóa hoa tự như răng nanh mạng xà, là vút đến chỗ cổ của Đường Phong. Dựa vào động tĩnh vừa rồi của hai đại cao thủ này tạo ra, Đường Phong một khi bị cây trường tiên bắn trúng, nhất định là không tránh khỏi cái chết. Cảm giác nguy hiểm tới gần, Đường Phong đột ngột dừng cước bộ, thân thể lách sang một bên. Đây chỉ là phản ứng theo bản năng, nhưng mà Đường Phong tự biết bị cao thủ này công kích, mình tuyệt đối không cách nào tránh né. Đôi chân mày thanh tú của Bạch Tiểu Lại nhíu lại, nổi giận mắng. Đê tiện, vô sĩ! Tay trái búng một cái, một đạo thiểm điện liền bay tới ngăn lại trường tiên. Diệp Trầm Thu cười lớn, trong tiếng cười kia không ngờ cây trường tiên bất ngờ uốn cong lại, đánh về phía mặt của Bạch Tiểu Lại. Bạch Tiểu Lại hừ lạnh một tiếng, cũng biết mình đã trúng kế của hắn. Diệp Trầm Thu nói ra những lời đó, sau đó lại xuất thủ đối phó với Đường Phong, khiến nàng không thể nào không ra tay chi viện, lại không ngờ rằng mục tiêu thật sự của hắn chính là mình. Biết là vậy, nhưng Bạch Tiểu Lại một chút lo lắng cũng không có. Hai tay giơ lên phía trước, một cổ khí thế như bài sơn hải đảo ngăn lại phía trước của mình. Toàn thân cũng phát ra một loạt tiếng nổ vang, trên thân thể càng không ngừng lóe ra điện quang. Trường tiên đánh úp lại, tức khắc đứt ra thành từng đoạn, một cổ hương khí nồng đậm tràn ngập chung quanh. Đang lúc Bạch Tiểu Lại muốn xoay người, cười nhạo một tiếng, không lường trước được trên vai đột nhiên đau nhói, cường khí toàn thân không cách nào vận khởi, hít vào không ít mùi hương kỳ dị kia. Diệp Trầm Thu cười lớn một tiếng, đại thủ kéo nhẹ, một thanh nhuyễn kiếm liền xuất hiện trên tay. Trên thân nhuyễn kiếm đều là một màu đen, hiển nhiên là có độc. Vẻ mặt Bạch Tiểu Lại trầm như nước, thân người đột nhiên run nhẹ. Sư tỷ, không ngờ được là ta còn có vũ khí, đúng hay không? Diệp Trầm Thu vô cùng đắc ý. Càng không ngờ là ta sẽ giấu nó bên trong trường tiên, đúng không? Thứ này được chế tạo ra để chuyên môn đối phó với ngươi. Trên kiếm có tầm yên thảo chi độc, cường khí của ngươi dùng không được bao lâu sẽ mất hết toàn bộ. Từ nay về sau, ngươi sẽ trở thành một phế nhân, trói gà không chặt. Ta xem tới lúc đó, ngươi ngăn cản ta thế nào được? Thần sắc của Bạch Tiểu Lại càng lạnh hơn, nàng biết đối phương nói không sai, bởi vì lúc này cường khí trong cơ thể mình vẫn còn có chút dấu hiệu tích tụ được. Người vận dụng cường khí càng nhiều, thì độc tố lại càng phát tác càng nhanh. Diệp Trầm Thu vươn đầu lưỡi kiếm, liếm liếm môi, ánh mắt không chút kiên nể gì quét khắp người Bạch Tiểu Lại. Tùy người sớm muộn gì cũng trở thành người của ta, nhưng ta thật không đợi được. Diệp Trầm Thu vừa nói, vừa nhẹ nhàng lướt tới tấn công Bạch Tiểu Lại. Hắn chính là muốn khiến Bạch Tiểu Lại vận dụng cường khí để cho độc tố phát tác nhanh hơn một chút. Mắt thấy Diệp Trầm Thu ngày càng lại gần, Bạch Tiểu Lại cũng không thể không đề cao tinh thần nghênh địch. Lúc Diệp Trầm Thu chỉ còn cách Bạch Tiểu Lại 2 thước, sau lưng Bạch Tiểu Lại đột nhiên xuất hiện một bóng người, song thủ vùng nhẹ, hơn 10 cây ngân châm mỏng như ngưu mao phát ra ngân quang long lanh bắn ra, chia ra hai bên trái phải, trên dưới bay thẳng về phía các đại huyệt quanh người của Diệp Trầm Thu. Tốc độ bắn ra của mấy cây phi châm này rất nhanh, hơn nữa hướng bay cũng vô cùng kỳ quặc, hoàn toàn không có quỹ đạo nhất định, thậm chí có vài cây phi châm tự va chạm với nhau trên không trung, phát ra vài tiếng đình đường thanh thúy. Diệp Trầm Thu là cao thủ bậc nào, đối mặt với sự tập kích bất ngờ của mấy cây phi châm này cũng là thấy biến không sợ. Hắn tự cho là đã nắm chắc hướng tấn công của tất cả phi châm, chính là vùng lên nhuyễn kiếm trên tay đã quét rơi được hơn phân nửa số phi châm đó. Nhưng còn có vài cây cư nhiên lại tránh né được công kích của hắn rất ly kỳ,
thẳng tắp phóng tới hắn, nhất là vài cây vừa rồi tự va chạm trên không trung lại càng mơ hồ bất định. Sắc mặt của Diệp Trầm Thu liền cả kinh, thủ pháp phong âm khí quả nhiên rất cao minh, cự nhiên có thể biến vật chết thành vật sống, cho dù là chính hắn cũng không thể nào làm được tới mức này. Trong lúc bối rối, Diệp Trầm Thu đành phải vận khởi cương khí, tung ra một chưởng, lại đánh rơi vài cây ngân châm, còn lại một cây không sai lệch cắm vào giữa ngực hắn. Chương 23. Người nhất định sẽ hối hận. Tâm của Diệp Trầm Thu liền như tro tàn, cho rằng mình không tránh được cái chết, nhưng thành ngân châm kia tự nhiên lại mềm nhũn không chút lực đạo, bị cương khí hội thân của hắn ngăn lại bên ngoài, ngay cả da lông của hắn cũng chưa động được. Không đợi hắn kịp có thời gian phản ứng, Bạch Tiểu Lại liền áp sát đánh một chưởng vào giữa ngực hắn. Diệp Trầm Thu như bị thiên lôi đánh trúng, nên lồng ngực lập tức xuất hiện một mảnh cháy khét, phun ra một ngụm tiên huyết, thân thể bay ra xa như một con diều đứt dây. Sau khi rơi xuống đất, Diệp Trầm Thu hung tợn liếc nhìn Đường Phong, lạnh lùng nói: "Tiểu tử, người chờ đó." Nói xong lập tức xoay người, chỉ chớp mắt liền biến mất không thấy đâu. Thời điểm cuối cùng, Diệp Trầm Thu tự nhiên hiểu được ai là kẻ đã bắn ra những cây ngân châm này, nhưng hiểu ra thì đã muộn. Ám khí do một tiểu nhân vật mới luyện cương nhất phẩm, thủ pháp bắn ra dù tinh diệu hơn thì đối với Diệp Trầm Thu mà nói cũng không có lực sát thương gì. Nhưng thường thế do một chưởng của Bạch Tiểu Lại lưu lại, nếu không nằm 1-2 tháng thì đừng mong khỏi hẳn. Diệp Trầm Thu đi rồi, Bạch Tiểu Lại quay đầu nhìn Đường Phong. Đường Phong cười ngượng một tiếng: "Là may mắn thôi." Quả thật là nhờ may mắn, nếu Diệp Trầm Thu không xem thường Đường Phong thì căn bản sẽ không bị những cây phi châm kia dọa được. Bạch Tiểu Lại cũng không có cơ hội đả thương hắn, mà những phi châm trên tay Đường Phong này chính là toàn bộ ám khí trên người Đường Phong, đều lấy từ chỗ Bảo Nhi và Mộng Nhi mà ra. "Đi mau, nơi này lập tức sẽ có người tới." Bạch Tiểu Lại nói xong liền bạc chân chạy đi, Đường Phong cũng theo sát phía sau. Chỗ này cách Tinh An Thành và Thiên Tú cũng không xa, đại khái chỉ khoảng 10 dặm đường. Trận chiến giữa Bạch Tiểu Lại và Diệp Trầm Thu vừa rồi đã sớm kinh động rất nhiều người. 5 người Thiên Tú cao tầng toàn bộ cùng đuổi tới nơi. Nhờ có Bạch Tiểu Lại dẫn đường, cả hai liền tránh được vài toán dân mã, âm thầm rời xa nơi đó. Một lúc sau, Bạch Tiểu Lại mới dừng lại, quay đầu nhìn Đường Phong, nói: "Ở đây đã an toàn rồi, sau này ngươi tự mình cẩn thận một chút, ta phải đi rồi." "Đa tạ." Đường Phong gật đầu nói: "Đêm nay nếu không nhờ có nữ nhân nhiều lần giúp đỡ, mình nhất định đã chết trên tay tên Diệp Trầm Thu kia." "Không cần." Bạch Tiểu Lại lạnh lùng nói, trên mặt là một loại thần sắc băng lạnh, cự tuyệt tất cả mọi người. Quay đầu đi chưa được vài bước, cả người đã hơi nghiêng, trực tiếp ngã nhào về phía trước, mặt nở đầy hoa. Đường Phong kinh hãi, vội chạy lên phía trước đỡ nàng dậy, nhẹ giọng hỏi: "Cô có sao không?" "Đừng chạm vào ta." Bạch Tiểu Lại đưa tay đẩy Đường Phong ra, nhưng cả người chẳng còn chút khí lực nào. Cánh tay nhỏ bé mềm nhũn đặt trước ngực Đường Phong, thoạt nhìn giống như đang làm nũng. Đường Phong nhìn khuôn mặt xinh đẹp như hoa như ngọc của nàng ta lấm lem tro bụi, thật giống như một chú mèo con ham chơi, chui vào bếp lửa bị cháy xém lông, không khỏi cảm thấy rất buồn cười. Đường Phong cũng có thể hiểu được 7-8 phần vì sao Bạch Tiểu Lại lại biến thành như vậy. Vừa rồi Diệp Trầm Thu cũng đã nói qua, trên nhuyễn kiếm của hắn có bôi một loại độc dược có thể khiến cường khí biến mất. Hiện tại phòng chừng là độc tính phát tác. Hơn nữa sau khi đại chiến một hồi, thể lực của Bạch Tiểu Lại cạn kiệt nên không chống đỡ được. Nữ nhân này là vì chiếu cố cho mình nên mới bị thương thành như vậy. Nếu mình bỏ lại nàng không lo, vạn nhất tới lúc đó Diệp Trầm Thu quay lại tìm nàng, với khí lực như mèo cào của nàng hiện tại thì sao có thể thoát được. Tích thủy tri ân, đương dụng tuyền tương báo, huống chi người ta lại là ơn cứu mạng. Ta đưa cô tới nơi an toàn. Đường Phong hoàn toàn không để ý tới sự kháng cự của Bạch Tiểu Lại, đưa tay ôm nàng ta lên, chạy về hướng Thiên Tú. Dáng người của Bạch Tiểu Lại khá nhỏ nhắn, toàn thân không được bao nhiêu cân. Đường Phong ôm nàng trên tay không tốn mấy sức lực. Lúc đầu nữ nhân này còn xô đẩy Đường Phong, nhưng sau đó cũng dần dần an phận, chính là ngẩng đầu hung tợn nhìn hắn chằm chằm, trong đáy mắt dường như muốn phun ra lửa. "Đừng có nhìn ta như vậy, nếu bỏ cô lại thì lương tâm của ta sẽ bị cắn rứt." Đường Phong nhìn không chớp mắt mà nói: "Người nhất định sẽ hối hận." Bạch Tiểu Lại nghiến răng nghiến lợi nói, khóe mắt rơi 2 giọt lệ, xoay đầu sang một bên, giả như chết rồi. Lúc này đã rất khuya,
người trong Thiên Tú cơ bản là đều đã ngủ say. Đường Phong đi theo đường cũ trở về Yên Liễu Các, đặt Bạch Tiểu Lại nằm trên giường của mình, sau đó xoay người lục lại tìm kiếm trong đống thảo dược lần trước đã mua về. Bạch Tiểu Lại lạnh lùng nhìn Đường Phong bận rộn không yên, khóe môi nàng nâng lên thành một mặt cười lạnh nhàn nhạt. Sau một lát, Đường Phong đem vài vị dược liệu phối trí xong, đưa tới trước mặt Bạch Tiểu Lại. Vừa rồi bên ngoài tối đen như mực, Đường Phong cũng không nhìn rõ được diện mạo của nữ nhân này, cũng chỉ biết nàng ta lớn lên khá xinh đẹp. Bây giờ về tới phòng nhìn lại một chút, Đường Phong lập tức có cảm giác kinh diễm. Tuy trên mặt Bạch Tiểu Lại vẫn còn lấm lem không ít tro bụi, nhưng trên gương mặt tình ảo kia, mỗi một bộ vị đều đẹp như mơ. Hai mắt long lanh, hàm răng trắng ẩn hiện, ngay cả mặt cười lạnh treo bên môi cũng tạo ra một loại phong tình khiến cho người khác say mê. Thấy Đường Phong nhìn chằm chằm mình như vậy, nụ cười lạnh của Bạch Tiểu Lại càng sâu hơn. Những gì tỷ tỷ nói đều rất đúng. Nam nhân trong thiên hạ quả nhiên không kẻ nào tốt lành. Nhìn thấy mỹ nữ thì hai mắt liền phát sáng. Trước tiên cần phải cầm máu cho cô. Đường Phong giờ giờ thảo dược trên tay, chuyển tới phía sau Bạch Tiểu Lại, kéo nhẹ vai áo của nàng. Một mảng da thịt trắng như ngọc liền đập thẳng vào tầm mắt của Đường Phong, hờn sương thắng tuyết vô cùng mịn màng. Vượt ngoài dự liệu là Bạch Tiểu Lại cư nhiên không có bất luận động tác phản kháng hay là ý tứ cự tuyệt gì. Dùng tay vào nát mớ thảo dược, Đường Phong liền đắp nhẹ thảo dược lên vết thương trên vai của Bạch Tiểu Lại, sau đó nhẹ nhàng xoa. Trong phòng nhất thời yên tĩnh tới mức khiến cho người ta có chút khó xử. Đường Phong nhớ tới nữ nhân này sau khi trúng độc sẽ mất hết cường khí, không khỏi có chút thương cảm cho nàng, nhưng lại không biết nên mở miệng an ủi như thế nào. Có biết tại sao ta nói với ngươi nhất định sẽ hối hận hay không? Bạch Tiểu Lại đột nhiên mở miệng nói. Đường Phong lắc đầu. Không rõ. Trầm mặc một lát, Bạch Tiểu Lại nhẹ giọng trả lời. Cương tâm của Diệp Trầm Thu là tình hoa. Sau khi mượn lực của cương tâm thì cương khí thi triển ra sẽ chứa một mùi hương quỷ dị. Nếu nữ nhân có thực lực kém hơn hắn hít vào, sẽ khơi dậy dục vọng bản năng nhất của nữ nhân. Nếu một thân cương khí của ta vẫn còn thì không việc gì phải sợ. Nhưng hiện tại cương khí của ta đều mất hết, mà bên cạnh ta lại có một nam nhân. Người cảm thấy nếu cứ để mặc như vậy thì có thể phát sinh ra chuyện gì? Nói xong mấy câu này, Bạch Tiểu Lại quay đầu lạnh lùng nhìn Đường Phong. Ánh mắt mặc dù băng lạnh nhưng khuôn mặt đã phím hồng, hơi thở cũng không còn bình ổn. Đường Phong sừng sốt, động tác trên tay cũng ngưng lại, khóe môi giật giật. Đừng nói là cô đã bị cương khí của hắn ảnh hưởng rồi chứ? Bạch Tiểu Lại nhẹ nhàng gật đầu, hai mắt có chút mê ly, trong đôi mắt xinh đẹp có một cổ xuân thủy sâu rộng nhàn nhạt. Nàng cúi đầu nhìn bàn tay của Đường Phong đang đặt trên vai mình. Đường Phong ngượng ngùng, vội vàng rút tay lại. Chương 24. Giải độc như thế nào? Vậy bây giờ phải làm sao đây? Khóe miệng của Đường Phong khô khốc lên tiếng hỏi. Nghĩ tới nữ nhân trước mặt này, chút nữa là có thể thú tính đại phát. Đường Phong vừa có chút chờ mong, vừa hy vọng, lại vừa tràn ngập cảm giác tội lỗi. Để ta giết người trước đã. Bạch Tiểu Lại đột ngột đứng lên, một tay túm lấy áo của Đường Phong, nhưng vì tay không đủ lực nên thành ra lại ngã vào lòng của Đường Phong. Hô hấp đột nhiên trở nên dồn dập, khuôn mặt của Bạch Tiểu Lại đỏ rần như đang say rượu, cơ thể chao đảo lắc lư, vẫn cố gắng duy trì một tia thanh minh cuối cùng, hung tợn nhìn Đường Phong nói. Nếu ngươi dám nhân cơ hội làm bậy, ta thề với trời, nhất định giết sạch cả nhà của ngươi. Nói xong một chữ cuối cùng, thân hình nhỏ nhắn của Bạch Tiểu Lại trong lòng Đường Phong đột nhiên co rúm lại, trong cổ họng phát ra từng đợt thanh âm kiềm chế. Đường Phong ôm cơ thể tinh xảo như ngọc nóng bỏng của nàng, ôm cũng không xong, mà buông tay cũng không được, xấu hổ không cần bàn. Bạch Tiểu Lại trong đầu đều bị tư tưởng tà ác chiếm cứ, cũng không biết lấy khí lực từ đâu ra, cự nhiên trực tiếp đẩy Đường Phong ngã ra giường, nửa quỳ nửa bò trên giường tiến tới gần hắn, ánh mắt nóng rực từng bước áp đảo, y phục xộc xệch, mái tóc dài tùy ý phi tán để vẻ phong tình. Cô muốn làm gì? Cô đừng có làm bậy nha. Đường Phong hoàn toàn không nghĩ tới mình cũng có ngày này. Trong nháy mắt, đầu óc cũng đầy hỗn độn, rốt cuộc cũng bị Bạch Tiểu Lại ép phải lùi tới giữa giường. Nhìn vào cặp mắt mê ly kia, nữ nhân này tựa như ác lang kiếm ăn trong núi tuyết đang tới gần. Đường Phong bỗng sinh ra một cảm giác nhục nhã. Sỉ nhục, quá là sỉ nhục. Đường Phong ta đường đường là một đại nam nhi,
không ngờ là bị một nữ nhân bức bách tới mức này. Ngày sau ra đường còn mặt mũi nào mà nhìn người ta. Thẹn quá hóa giận, trong đầu Đường Phong bỗng nhiên nảy ra ba suy nghĩ. Thừa dịp nàng đồng tình mà thương nàng, chờ nàng tỉnh dậy thì ngoan ngoãn nhận lỗi. Hay là thừa dịp nàng đồng tình mà thương nàng, sau đó mình sẽ bỏ trốn. Hay là thừa dịp nàng đồng tình mà thương nàng, sau đó một đào chém chết ném xuống Dạ Vũ Hồ, chấm dứt mọi chuyện. Ba suy nghĩ này cứ quay cuồng trong đầu Đường Phong, như thế nào cũng không thể nào xuôi đi được. Ngày sau đó, Đường Phong nổi giận, liền to gan túm lấy Bạch Tiểu Lại đang không có khả năng phản kháng, hung hăng ấn nàng xuống giường. Sau đó giơ lên một chưởng đao, một chưởng chém vào trên cổ Bạch Tiểu Lại. Bạch Tiểu Lại kêu lên một tiếng đau đớn, mắt nhắm nghiền, hoàn toàn hôn mê. Tuy rằng người trước mặt là gia nhân mỹ lệ, nhưng lợi dụng lúc người ta gặp khó khăn không phải là việc nam nhân nên làm. Tới khi Bạch Tiểu Lại tỉnh lại thì đã là buổi sáng. Vài tia nắng mặt trời chói chang xuyên qua khe cửa chiếu vào trong phòng. Bạch Tiểu Lại đột ngột bật dậy từ trên giường, sắc mặt âm trầm bất định, cố gắng nhớ lại một chút chuyện đã xảy ra tối hôm qua. Trí nhớ của nàng chỉ dừng lại tới đoạn mình lên tiếng uy hiếp nam nhân kia, sau đó cái gì cũng không nhớ. Nhưng Bạch Tiểu Lại hiểu được, một khi mình bị cương khí của Diệp Trầm Thu ảnh hưởng tới, thì chỉ có thể dựa theo bản năng để làm việc. Có người nam nhân nào gặp tình huống như vậy mà vẫn ngồi yên không làm loạn. Nghĩ tới mấy thứ này, hai mắt của Bạch Tiểu Lại liền ương ướt, từng giọt nước mắt to như hạt đậu liên tục rơi xuống. Hối hận không nên vì nhất thời mềm lòng mà cứu nam nhân kia. Nếu không vì hắn, mình cũng sẽ không bị Diệp Trầm Thu đả thương, càng không có khả năng bị hắn đưa tới chỗ này. Đây quả thật đúng là tự đào hố chôn mình. Nơi cổ có chút đau đớn, bất quá đây cũng không là gì. Cúi đầu nhìn lại, y phục trên người mình đã được thay ra, trên vai đã được băng bó cẩn thận. Là nam nhân kia làm. Bạch Tiểu Lại nhìn cái nơ bướm trên vải băng, lập tức vừa thẹn vừa giận, suy nghĩ một chút rồi sát khí lại trỗi dậy. Bạch Tiểu Lại khẽ cảm thụ cương khí trong người một chút, phút chốc liền có cảm giác kinh hỉ đôi chút. Một thân cương khí của mình cư nhiên không mất hết toàn bộ, vẫn còn lưu lại một chút. Bên cạnh truyền tới tiếng ngáy đều đều. Bạch Tiểu Lại quay đầu nhìn, liền nhìn thấy nam nhân kia đang nằm bên cạnh giường ngủ ngon lành, nước miếng chảy ra ướt một mảng lớn, khóe môi hơi nhếch lên một đường không tính là mỉm cười. Bạch Tiểu Lại hít sâu một hơi, trong mắt phun ra hỏa quang, rón rén nhấc chăn lên. Nàng nhìn thấy trên chiếc bàn cách mình khoảng 10 bước có một cái kéo sáng loáng. Bị thương thì nên ngủ nhiều một chút đi. Một thanh âm bỗng nhiên vang lên. Bạch Tiểu Lại vừa ngồi dậy đột ngột dừng lại, cứng còng tại chỗ, quay đầu nhìn nam nhân đang nằm bên giường. Y phục trên người cô là do hai nhà hoàng của ta giúp cô thay, vết thương cũng là các nàng băng bó. Ngoài ra tối qua, sau khi cô mất ý thức thì ta đã đánh cô ngất đi, cho nên chuyện gì cũng chưa có xảy ra. Không tin thì cô tự mình kiểm tra. Bất quá bây giờ cô đừng loạn động, để ta ngủ một lúc. Tối qua vất vả cả đêm, hiện tại ta rất buồn ngủ. Còn cô, độc mà cô trúng, cũng không phải là không thể giải được. Sở dĩ Đường Phong vất vả cả đêm chính là vì phải nghiên cứu độc mà Bạch Tiểu Lại trúng. Thân người của Đường môn đối với độc dược như thế này đều cảm thấy rất có hứng thú. Nghe được lời này, cho dù Bạch Tiểu Lại không muốn mở miệng, cũng không thể nào không hỏi một câu. Giải như thế nào? Ta ngủ dậy sẽ nói với cô. Yên thảo chi độc tuy rằng không nguy hiểm tới tính mạng, nhưng đối với người tu luyện mà nói thì lại là cơn ác mộng đáng sợ nhất. Nó có thể tiêu trừ toàn bộ cương khí của người bị trúng độc, trừ phi tìm được vài loại dược liệu vô cùng quý hiếm, nếu không thì căn bản là không cách nào giải được. Bạch Tiểu Lại căn bản không tin lời của tên nam nhân chỉ mới có luyện cương nhất phẩm này. Những loại dược liệu kia căn bản là có tiền cũng không mua được. Cho dù thân là thiên giai cao thủ, chỉ sợ cả đời cũng không cách nào nhìn thấy một trong số đó. Tuy nghĩ vậy, nhưng Bạch Tiểu Lại cũng không phản bác. Đợi xem ngươi ngủ dậy sẽ giải thích như thế nào. Còn như mấy câu khác mà hắn vừa nói thì Bạch Tiểu Lại cũng tin 7-8 phần. Thứ nhất, cổ của mình quả thật có chút đau, có vẻ như đã bị đánh qua. Thứ hai, cơ thể của mình không có bất luận cảm giác khó chịu gì. Trên đời này thật sự còn có loại nam nhân từ chối được mỹ nhân đưa tới trước miệng sao? Với tình huống tối qua, chỉ cần nam nhân này có chút tâm tư của nam nhân trưởng thành, tuyệt đối có thể muốn làm gì thì làm. Bạch Tiểu Lại chậm rãi nằm xuống, nghiêng đầu lặng lặng nhìn nam nhân kia. Vừa khéo từ góc độ này có thể nhìn thấy một phần bên cạnh của nam nhân.
gương mặt có chút mềm mại, mũi cao, môi mỏng, mày kiếm phong vũ, mì thành một tú. Tuy lúc ngủ trông có điểm trẻ con, nhưng không thể nào phủ nhận, đây là gương mặt nhìn qua không thể khiến cho người ta chán ghét. Vài tia nắng mặt trời chiếu lên mái tóc của hắn, phản xạ ra ánh sáng màu vàng nhạt. Hơn nữa trên người hắn còn phát ra một mùi hương nhàn nhạt, khiến cho người ta cảm thấy rất thoải mái. Nhìn một hồi, sắc mặt Bạch Tiểu Lại liền đỏ lên. Cô đừng có nhìn ta như vậy, ta sẽ mắc cỡ lắm đó. Một câu nói đã phá tan đi không khí yên tĩnh đẹp đẽ của buổi sáng. Mặt của Bạch Tiểu Lại càng đỏ hơn, vội vàng quay đầu nhìn sang chỗ khác. Chương 25. Cố gắng tu luyện. Đường Phong ngủ một giấc tới giữa trưa, thẳng tới khi Mộng Nhi và Bảo Nhi nấu một đống thuốc mang tới mới đánh thức hắn dậy. Dược liệu đã nấu thuốc chính là mấy thứ mua được vài hôm trước. Đường Phong còn cố ý dặn hai nhà đầu kia nấu một phần bổ khí dưỡng huyết cho Bạch Tiểu Lại. Yên Liệu Cát trong Thiên Tú là một địa phương đặc thù, vì đây là nơi Đường Phong cư trú, cho nên có thể nói đây là nơi Thiên Tú cấp cho Đường Phong. Tất cả những sự vụ liên quan và phí dụng đều do Lâm Nhược Diên chi trả. 4 người ngồi ăn cơm chung một bàn, đây là lần đầu tiên. Đường Phong vừa ăn như hổ đói, vừa trả lời vấn đề của Bạch Tiểu Lại. Mộng Nhi và Bảo Nhi chỉ mới thấy nàng vào tối hôm qua, cũng có thể cảm nhận được loại khí chất xuất thân cao quý trên người nàng, cho nên cũng rất khách khí với nàng. Sau khi Đường Phong nói cho Bạch Tiểu Lại biết nơi này là Thiên Tú, Bạch Tiểu Lại nhìn hắn từ trên xuống dưới vài lượt, lúc này mới dùng một loại khẩu khí không chắc lắm, hỏi: Ngươi là Đường Phong? Đường Phong sừng sốt. Làm sao cô biết? Hắn nhớ rõ mình chưa từng giới thiệu qua mà. Bạch Tiểu Lại hừ nhẹ một tiếng. Trong Thiên Tú chỉ duy nhất một nam nhân, cả Lý Đường đế quốc đều biết. Danh khí của ta lớn như vậy sao? Đường Phong cũng hoàn toàn không ngờ tới. Đúng vậy, bất quá không giống với lời đồn. Bạch Tiểu Lại gật đầu. Trải qua một thời gian ngắn ở chung, nữ nhân này rốt cuộc cũng không giàu địch ý như lúc đầu. Cô không cần nói ra, ta tự biết bên ngoài nói ta như thế nào. Đường Phong cũng không phải là kẻ ngốc, không muốn tự mình làm mất mặt. Xem như người vẫn tự biết thân mình. Bạch Tiểu Lại cười lạnh một tiếng. Bất quá, Bạch Tiểu Lại vẫn thấy khó hiểu. Vì sao một mỹ thiếu niên dáng vẻ đường đường như vậy lại bị đồn thổi thành một tên ẻo lạ, người người đều ghét kia chứ? Lẽ nào có người ghen ghét nên hãm hại? Bạch Tiểu Lại cũng chỉ uống hết chén thuốc, sau đó dùng ánh mắt nhìn chằm chằm vào Đường Phong. Cơm no, rượu say, Đường Phong mới có thời gian thảo luận cùng Bạch Tiểu Lại về vấn đề trúng độc của nàng ta. Người có biết loại độc mình trúng có cách nào giải hay không? Cơ bản là không thể giải được. Bạch Tiểu Lại đáp. Cái rắm đó. Đường Phong hừ một tiếng nói. Chỉ cần là độc dược thì luôn có giải dược đối ứng. Đúng như ngươi đã nói, muốn giải được yên thảo chi độc cần có đoạn long căn, hồi cương thảo, chu huyết quả. Bạch Tiểu Lại trào phúng một tiếng. Những thứ này người có hay không? Không có. Vậy cách người nói là gì? Trên gương mặt xinh đẹp của Bạch Tiểu Lại vẫn lộ vẻ cứng ngắc băng lạnh như trước. Cách của ta bây giờ không thể tiết lộ, nhưng ta dám chắc 9 phần có thể giúp cô khôi phục lại như cũ. Tối qua, Đường Phong phải nghiên cứu hơn nửa đêm mới cho ra được kết luận này. Bạch Tiểu Lại nhướng mày, có chút hoài nghi nhìn Đường Phong. Nhìn vào nam nhân chỉ mới có thực lực luyện cương nhất phẩm trước mặt này, giống như muốn tìm ra một tia thần sắc đùa giỡn trên mặt hắn. Ta không có nói đùa. Đường Phong nghiêm nghị nói. Cô cứu ta một mạng, ta cũng cứu cô một lần. Tuy cơ bản là có qua có lại, nhưng ta biết tối qua nếu như không có ta, cô cũng sẽ không biến thành như vậy. Cho nên ta đã làm người tốt thì làm cho trót. Tiện Phật, tiện tới Tây Thiên. Cô hiện tại có thể cảm giác được trong cơ thể vẫn còn một chút cường khí, đúng không? Tuy rằng rất ít, nhưng quả thật có tồn tại, đúng không nào? Bạch Tiểu Lại khẽ gật đầu. Đây là thành quả nghiên cứu tối qua của ta. Bằng không thì cô bây giờ căn bản là ngay chút cường khí ít ỏi này cũng không có. Trong lòng Bạch Tiểu Lại liền chấn động, bất tri bất giác liền tin. Thay vì nói là tin tưởng, chỉ bằng nói là đang ôm chút hy vọng cuối cùng thì đúng hơn. Vậy thì phải làm sao? Bạch Tiểu Lại mở miệng hỏi. Đường Phong khoát tay nói. Thực lực hiện tại của ta còn quá thấp, làm ngay thì có chút phiền phức. Nếu thực lực mạnh hơn một chút thì ta tin rằng hiệu suất sẽ cao hơn rất nhiều. Cái này gọi là ba đau bất ngộ khảm sài công. Ta hy vọng cô cho ta thời gian nửa tháng sau ta sẽ giúp cô giải độc. Nửa tháng sau? Gương mặt xinh đẹp của Bạch Tiểu Lại phát lạnh.
Ngươi nghĩ ta là tiểu nha đầu, cái gì cũng không biết sao? Ngươi hiện tại bất quá chỉ là luyện cương nhất phẩm thôi. Dù cho ngươi thời gian 3 tháng đi chăng nữa, thì ngươi có thể tu luyện được tới cảnh giới nào? Luyện cương nhị phẩm sao? Thực lực có thể tăng tới bao nhiêu chứ? Đường Phong ha ha cười. Tin hay không thì tùy cô, đại môn ở bên kia. Nếu cô không tin thì cứ việc rời đi. Ta tuyệt đối sẽ không ngăn cản cô. Bạch Tiểu Lại tức không nhẹ. Với tình trạng hiện tại của nàng và rời đi, vạn nhất gặp phải tên đại bại hoại Diệp Trầm Thu kia, thì đúng là khóc không ra nước mắt. Ở lại Thiên Tú đời ít nhất cũng an toàn hơn. Ta muốn nhìn xem ngươi có thể làm nên trò trống gì. Sắc mặt của Bạch Tiểu Lại vẫn băng lạnh như trước, tự như núi băng vĩnh viễn không tan. Một khi đã quyết định lưu lại thì đừng chạy loạn trong này. Chỗ này của ta tuy rằng hẻo lánh, nhưng được cái thanh tịnh. Chỉ cần cô không ra ngoài sẽ không ai phát hiện ra cô. Đường Phong lo lắng dặn dò một câu. Yên Liệu Các vẫn còn nhiều phòng trống. Mộng Nhi và Bảo Nhi thu dọn sạch sẽ một gian phòng cạnh phòng của các nàng, dùng làm chỗ cho Bạch Tiểu Lại ở tạm. Lúc đầu Bạch Tiểu Lại vẫn còn chút lạnh lùng cao ngạo, chẳng nói được mấy câu với hai nhà đầu, cả ngày chỉ ở lì trong phòng không thấy đi ra. Qua vài ngày sau, thấy Mộng Nhi và Bảo Nhi cũng là hai nữ hài đáng yêu, cô cũng đôi khi tâm sự với hai nàng, biết được hai nhà đầu này hiện tại không còn nơi nương tựa. Sau khi vào Thiên Tú, liền được phái tới hầu hạ Đường Phong. Bạch Tiểu Lại liền nghiến răng. Hắn lấy tư cách gì mà bắt người ta phải hầu hạ? Đã lớn như vậy rồi mà vẫn chỉ là luyện cương nhất phẩm, quả thực là một tên phế vật. Còn nói cái gì nửa tháng sau giúp ta giải độc chứ? Mộng Nhi và Bảo Nhi đôi khi cũng nói ra, Đường Phong xưa kia hành hạ các nàng ra sao. Mỗi lúc như vậy, Bạch Tiểu Lại lớn tiếng mắng Đường Phong một hồi, nhưng mắng nửa ngày cũng không phun ra một chữ nào thô tục. Thấy hai nhà đầu này rất đáng thương, Bạch Tiểu Lại liền dạy cho các nàng một bộ công pháp và khẩu quyết tu luyện. Ngoài ra còn truyền thụ một bộ kiếm pháp hợp kích. Thực lực nguyên bản của Bạch Tiểu Lại thì ngay cả 5 người thiên tú cao tầng cũng không bằng được. Những gì nàng dạy đương nhiên tốt hơn nhiều so với mấy thứ mà Lâm Nhược Nhiên đã dạy lúc trước. Hai nhà đầu này được tiện nghi nhiều như vậy, càng thân thiết với Bạch Tiểu Lại hơn. Thiên Tú và Tỉnh An Thành mấy ngày nay cũng xảy ra một chút chấn động. Một mặt là vì trận chiến của Bạch Tiểu Lại và Diệp Trầm Thu đêm đó khiến không ít cao thủ nghi hoặc không thôi. Mọi người cũng đã đến hiện trường nhìn qua, liền xác định đây là dấu vết lưu lại sau cuộc đối chiến sinh tử của hai thiên giai cao thủ, ít nhất cũng là cao thủ thiên giai trung phẩm. Trong phạm vi ngàn dặm của Thiên Tú, thiên giai cao thủ bất quá chỉ có 2 người, chính là Bạch Tố Y và Lâm Nhược Nhiên của Thiên Tú. Cứ như vậy, việc hai đại cao thủ thiên giai đối chiến với nhau đã trở thành một đề tài nghị luận sôi nổi của mọi người.